Cái món mít non mình kho với lại nấm rơm nè các bạn. Món ăn cho những ngày mình ăn gầm á các bạn, gầm mùng 1 rồi ha. Mình ăn đổi bữa cho nó với lại cơm nữa đó các bạn, rất là bắt ha. Mít đó thì nó chín mềm nè các bạn, nó mềm, nó gã ra luôn nè các bạn, nó gục á ha, nó rượu á các bạn. Còn mít đó thì nó kho, mình kho nó rượu như thế này ha. Rồi đó, các bạn dòm nó có sớ giống như cái thịt kho rượu của mình vậy đó các bạn. Mít thì nó chín mềm bùi. Nó hòa quyện với lại tất cả các gia vị các bạn, ăn nó cũng với cơm cũng rất là bắt ha. Nấm thì nó ngọt. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào á thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là mít non mình kho với lại nấm rơm ha. Nguyên liệu thì đây là mít nha các bạn, mít non mình mới luộc rồi ha. Thì cái món mít non này thì mình đã chia sẻ với các bạn cái clip trước rồi, mình đã sẻ và mình luộc nó như thế nào ha. Rồi đây là nấm rơm, đây là 200g nấm rơm mình đã cắt chân sẵn rồi nè các bạn, cái gốc của nó ha, mình đã cắt sẵn, mình rửa sạch, mình ngâm với lại nước muối cũng 15 phút rồi đó các bạn. Gia vị thì mình sẽ có là đường ha, bột ngọt, đây là dầu hào nha các bạn, nước mắm chai nè, nước tương và một ít dầu ăn. Đó là đây là hai cái cọng hành ha, hai cái nhánh hành này các bạn, lại ớt. Các bạn nào mà ăn chay mà không có ăn được hành với tỏi á thì mình có thể mình sử dụng bô rô nha. Rồi bây giờ mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Trước tiên mình sẽ đi luộc nấm trước nha các bạn. Mình đã bắt lên một cái nồi nước này nè. Nước này mình để cho nó sôi ha, thì mình sẽ thả nấm vô đây mình luộc sơ trước. Cái nồi nước này á, thì mình đã để vô đây một ít muối rồi đó các bạn. Rồi bây giờ cái nồi nước của mình nó đã sôi rồi, mình sẽ cho nấm vô đây. Các bạn luộc sơ khoảng chừng 3 phút được rồi ha, để mình loại bỏ tất cả các tạp chất ở trong cái nấm này của mình rồi các bạn ha. Các bạn chỉ cần luộc sơ nó là được đó. Rồi bây giờ mình đã được 3 phút. Bây giờ mình sẽ vớt nó ra nha các bạn. Các bạn thấy mình luộc mình để một ít muối vô ha, nước mình nó sẽ mau sôi hơn, với lại cái nấm của mình nè các bạn, nó sẽ trắng hơn ha. Rồi bây giờ mình sẽ ướp cái phần nấm này trước nha các bạn. Giờ mình sẽ cho vào đây một muỗng cà phê đường ha, 2 muỗng cà phê nước tương nha các bạn ha. 1/4 muỗng cà phê bột ngọt luôn. Mình sẽ ướp trước để đây cho cái phần nấm của mình nó thấm cái gia vị ha. Rồi mình đã ướp cái này xong, bây giờ mình sẽ đi xắt cái phần nấm cái phần mít non của mình ra nha các bạn. Đây là cái phần mít non của mình nè,
Các bạn kho thì các bạn muốn ăn cái lớn như thế này thì các bạn để nguyên ha, còn mình thì mình sẽ cắt nó ra như thế này nè các bạn ha, cho nên nhỏ nhỏ vừa ăn vậy đó các bạn. Mình đã cắt xong cái phần mít của mình ha, bây giờ mình sẽ đem đi kho nha các bạn. Hành lá này thì mình sắc mình cắt cái gốc ha, mình lấy cái gốc này để mình khử cho nó thơm nha các bạn sắc nhuyễn luôn. Cái phần này mình sắc để mình khử cho thơm ha, còn cái phần lá hồi nãy còn lại á thì mình sẽ đắt nữa mình sẽ để lên trên. Bắt bếp lên để mình kho nó nha các bạn. Rồi bây giờ cái chảo mình nó nóng rồi đó các bạn, mình sẽ cho dầu vô ha. Dầu mình nóng thì mình sẽ cho hành vô. Mình phi cái hành này cho nó vàng thơm nha các bạn. Rồi bây giờ hành của mình nó đã vàng rồi nè, mình sẽ cho cái phần nấm này vô. Rồi cái phần mít này các bạn cũng cho vô đây luôn nha. Mình sẽ ướp gia vị vô đây luôn nha các bạn. Ở đây là 1 muỗng dầu hào ha, mình sẽ cho nó hết vô đây. Các bạn khử cái phần hành của mình đó, nó mà vàng rồi các bạn tắt lửa ha, rồi các bạn để vào những cái của mình vô, mình sẽ cho vào đây 3 muỗng canh nước mắm nha các bạn. 1 muỗng canh nước tương luôn. Còn đây là đường ha, mình sẽ cho nó ít thôi, mình sẽ cho nó nửa muỗng rồi các bạn, để một lát nữa lại nhà mình nêm nó lại ha. Đây là bột ngọt, mình sẽ cho nó một ít luôn, xíu thôi các bạn. Và cái thằng nước lọc á, cho mình sẽ cho vô đây một ít nước luôn. Rồi đó các bạn, mình sẽ bắt lửa lên ha. Các bạn đậy lửa vừa vừa thôi ha, đừng có quá lớn mà cũng đừng quá nhỏ, để cho cái phần gia vị của mình nè nó sẽ thấm vô trong cái phần nấm rơm với lại mít non của mình các bạn ha, cho nó thấm dần dần vô. Nó đã sôi như thế này rồi nè các bạn, mình đã kho được khoảng 5 phút rồi ha. Giờ mình nêm nó thử nó như thế nào nha các bạn, gia vị của nó như thế nào ha.
Bây giờ thì cái độ ngọt của nó đã có rồi các bạn, nhưng mà nó còn hơi lạc ha. Giờ mình sẽ cho thêm vô đây một ít nước mắm chai nữa nha các bạn. Một muỗng nữa nha các bạn. Rồi bây giờ mình đã để vô thêm một muỗng nước mắm chai nữa rồi. Bây giờ thì mình để cho nó sắp cạn bớt nước lại nha các bạn ha. Cạn bớt nước nữa là được rồi đó các bạn. Các bạn, cái món nấm rơm mình kho với lại ba cái mít non á các bạn. Giờ các bạn thấy cái mít non của mình nó đã thấm gia vị rồi nè ha. Bây giờ để mình ăn nó thử ý coi nó như thế nào nha các bạn. Nếm thử coi nó như thế nào ha. Mít của mình thì nó đã thấm gia vị, nó chín mềm bùi, nó hòa quyện với lại tất cả các gia vị, nó rất vừa ăn các bạn. Khẩu vị của mình thì nó như thế này, còn khẩu vị gia đình các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm theo ý của mỗi gia đình ha. Giờ cuối cùng thì mình sẽ cho cái hành lá vô nha các bạn. Rồi ớt mình cũng sẽ cho nó vô luôn. Rồi bây giờ đến đây cái món bít non mình kho với lại nấm rơm đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha.